Lần này, cuộc hội ngộ của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh còn thú vị hơn cả chuyện tái hôn. À! Nói đến chuyện của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh thì giống như một bộ phim thần tượng siêu ngọt ngào vậy. Họ gặp nhau vào năm 2016 khi cùng nhau quay một bộ phim. Vào thời điểm đó, nhiều người đã nghĩ, hai người này sẽ tạo nên điều gì thú vị khi diễn xuất cùng nhau nhỉ? Kết quả là, tia lửa này không chỉ làm sáng màn hình mà còn âm thầm thắp lên ngọn lửa nhỏ giữa hai người. Triệu Lệ Dĩnh từng nói, tôi không bao giờ kỳ vọng vào bất cứ điều gì. Tình yêu không đáng tin cậy bằng chính bản thân tôi. Sau khi ly hôn, cô và Phùng Thiệu Phong đã chọn trách nhiệm và phẩm giá của người lớn và cùng nhau nuôi dạy con cái. Chia tay trong hòa bình không phải là một kết thúc đáng tiếc. Họ sử dụng mô hình nỗ lực chung để chứng minh rằng điều thú vị hơn việc tái hôn là trở thành chỗ dựa cho nhau. Gần đây, sự hợp tác giữa Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh một lần nữa lại gây xôn xao dư luận, đặc biệt là về chủ đề hợp tác ngầm trong việc nuôi dạy con cái sau khi ly hôn. Lúc đầu, mọi người chỉ nghĩ rằng họ là một cặp đôi cực kỳ ăn ý, một người thì đẹp trai, một người thì dễ thương. Họ là một cặp đôi hoàn hảo. Nhưng dần dần, những người tinh ý có thể nhận ra rằng họ luôn lén nhìn nhau trên phim trường hoặc trò chuyện nhỏ nhẹ khi những người khác không chú ý. Sau đó, trong một cuộc phỏng vấn, phóng viên đã hỏi Phùng Thiệu Phong về ấn tượng của anh đối với Triệu Lệ Dĩnh. Anh ấy đột nhiên mỉm cười rất nhẹ nhàng và nói, cô ấy là một cô gái rất nghiêm túc và rất chăm chỉ. Ngay khi anh nói ra điều này, người hâm mộ bắt đầu đồn đoán dữ dội, anh ấy có tỏ câu chuyện càng trở nên đúng hơn. Cả hai được chụp ảnh trong một buổi hẹn hò riêng tư. Trông thật ngọt ngào khi nắm tay nhau đi dạo. Một lần khác, Phùng Thiệu Phong đăng một bức ảnh lên mạng xã hội, Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện mơ hồ ở phía sau. Người hâm mộ ngay lập tức phát cuồng. Đây có phải là biểu hiện tình cảm không? Quả nhiên, không lâu sau đó, cả hai đã công khai thừa nhận mối quan hệ của mình. Điều này làm tôi nhớ đến một câu chuyện, có người từng hỏi Triệu Lệ Dĩnh. Tại sao bạn lại chọn Phùng Thiệu Phong? Triệu Lệ Dĩnh trả lời, bởi vì anh ấy là người đàn ông dịu dàng nhất mà tôi từng gặp. Và giờ đây, họ đã chứng minh bằng hành động thực tế rằng sự dịu dàng không chỉ là tình yêu thương mà còn là trách nhiệm. 1. Từ cậu chủ trẻ đến với cô gái nhà quê, Triệu Lệ Dĩnh bắt đầu bằng một mối tình đầy ghê tương phản. Phùng Thiệu Phong là một thế hệ giàu có thứ hai điển hình. Ông sinh ra trong một gia đình làm nghề dệt ở Thượng Hải. Ông được hưởng nền giáo dục tốt từ nhỏ, có gia cảnh danh giá. Tính cách hiền lành, thanh lịch. Triệu Lệ Dĩnh sinh ra tại một vùng nông thôn của tỉnh Hà Bắc. Cô xuất thân từ một gia đình bình thường và có trình độ học vấn bình thường. Tuy nhiên, bằng nỗ lực của bản thân, cô dần dần vươn lên từ vai phụ lên vai nữ diễn viên chính và cuối cùng trở thành một nữ diễn viên được yêu thích. Hai người đã hợp tác với nhau trong Minh Lan truyện. Họ đã biến vở kịch giả thành hiện thực và nhanh chóng đến với nhau. Tuy nhiên, hạnh phúc hôn nhân không phải lúc nào cũng suôn sẻ. Phùng Thiệu Phong là người đa cảm và dễ xúc động. Trong khi Triệu Lệ Dĩnh lại lý trí và điềm tĩnh kể về tính cách và lối sống. Tham vọng nghề nghiệp và cam kết với gia đình của Triệu Lệ Dĩnh xung đột với kỳ vọng của mẹ Phùng Thiệu Phong rằng cô phải là người chăm sóc toàn thời gian. Cuối cùng dẫn đến xung đột giữa hai người trong cuộc hôn nhân của họ. Hai đã chia tay trong hòa bình sau khi ly hôn. Năm 2021, cả hai chính thức tuyên bố ly hôn, nhưng thay vì chia tay, họ chọn cách chia tay trong hòa bình và cùng nhau gánh vác trách nhiệm nuôi dạy con cái. Triệu Lệ Dĩnh nói, ở những ngày tháng còn dài, quá khứ tươi đẹp, hy vọng tương lai sẽ tốt đẹp hơn. Phùng Thiệu Phong cũng trả lời bằng một văn bản tương tự, rất bình tĩnh và không có tranh chấp lớn nào. Cả hai đã thể hiện sự trưởng thành tuyệt vời khi chúc nhau những điều tốt đẹp trên mạng xã hội. Sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh đã tiến lên phía trước và một lần nữa giành chiến thắng với Y Gió Thổi Mùa Hạ, trở thành đại diện của trường phái diện khuất bóng khỏi công chúng.
tập trung nhiều hơn vào cuộc sống gia đình và sự trưởng thành của các con, thay vì chỉ trích nhau vì chuyện ly hôn. Họ đã chọn cách chia tay theo cách lịch sự nhất. Cách tiếp cận chia tay trong hòa bình này không chỉ bảo vệ hình ảnh của nhau mà còn bảo vệ quyền lợi của con cái họ. 3. Cùng nhau nuôi dạy con cái. Sau khi ly hôn, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh vẫn duy trì mối quan hệ hợp tác tốt đẹp. Khi con bị bệnh, Phùng Thiệu Phong sẽ đưa con đến bệnh viện. Còn Triệu Lệ Dĩnh sẽ đưa con về nhà, họ giống như những người bạn, những người đồng chí, cùng chia sẻ trách nhiệm nuôi dạy con cái. Mô hình liên doanh này thậm chí còn bị cư dân mạng chế giễu lại cuộc chuyển giao gián điệp văn minh nhất trong ngành giải trí. Một số người cho rằng lý do họ vẫn duy trì sự hiểu biết ngầm này sau khi ly hôn là vì họ không còn là cùng một kiểu người nữa. Trong khi Phùng Thiệu Phong lại giống một chiếc thuyền nhỏ, trôi theo dòng nước. Nhưng chính sự khác biệt này cho phép họ đối mặt với những trách nhiệm và thách thức trong cuộc sống chung khi trưởng thành sau khi ly hôn. Sự độc lập tỉnh táo là phẩm giá cao nhất. Triệu Lệ Dĩnh từng nói, tôi không bao giờ trông đợi bất cứ điều gì. Câu nói này không phải là sự thờ ơ mà là sự hiểu biết rõ ràng về tình yêu. Cô hiểu rằng tình yêu không đáng tin cậy thì không đáng tin cậy bằng chính bản thân mình. Cô đã giành được chiến thắng trên toàn thế giới sau 18 năm nỗ lực, Phùng Thiệu Phong cũng dần nhận ra. Nếu có một số mối quan hệ đã không còn nữa thì cũng không cần phải cố chấp nữa. Trong cuộc sống không có thuốc hối tiếc, và không có sự hối tiếc về ngày hôm qua. Cuộc hôn nhân giữa Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh có thể không hoàn hảo, nhưng cuộc ly hôn của họ là lời chia tay mẫu mực. Họ không vướng vào tình yêu, và chứng minh bằng hành động thực tế rằng chia tay trong hòa bình là phép lịch sự cuối cùng của người trưởng thành trong thế giới ồn ào này. Có lẽ chúng ta cần nhiều hơn sự sáng suốt tĩnh lặng này thay vì những cuộc cãi vã và đánh nhau bất tận. Chuyện tình của họ giống hệt một cảnh kinh điển trong phim thần tượng. Từ lúc gặp gỡ, quen biết đến khi yêu nhau, mỗi bước đi đều khiến người ta phải thốt lên, thật ngọt ngào. Và quan trọng nhất là họ thực sự rất hợp nhau, dù là về ngoại hình hay tính cách. Cả hai đều mang lại cảm giác họ là một cặp đôi hoàn hảo ngay từ cái nhìn đầu tiên. Vì vậy, ngay khi mối quan hệ này được công khai, mọi người đều hét lên, cuối cùng, các bạn cũng đã công khai rồi. Nhiều cư dân mạng đặt câu hỏi, liệu Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh có tái hôn không? Nói cách khác, họ có tái hôn vì con cái không, thay vì tái hôn? Đây có thể là câu trả lời tốt nhất mà họ có thể đưa ra cho mọi người. Sự hợp tác của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh còn thú vị hơn cả chuyện tái hôn. Vì vậy, việc họ có tái hôn hay không cũng không quan trọng.